Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ món bánh pía với 2 loại nhân. Bánh pía đậu xanh sầu riêng chay. Sầu riêng thì nó thơm béo và nhân khoai môn dẻo. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Đầu tiên thì mình làm bột áo, mình có đây 400g bột mì loại số 8. Và bên đây là 50g bột năng, 100g đường, 100g dầu ăn, nửa muỗng cà phê muối và 180ml nước. Rồi bây giờ mình cho 100g đường vào thau, thêm muối vô luôn nè. 180ml nước này các bạn cứ cho vô hết. Rồi mình sẽ trộn sơ cái cho đường này nó tan ra bớt nha. Mình sẽ thêm 50g bột năng vô luôn. Bột năng sẽ giúp cho cái vỏ bột nó mềm dẻo. Trộn sơ rồi mình cho tiếp 400g bột mì số 8 nha. Mình dùng bột mì số 8 cho nó mềm cái vỏ bánh á. 100g dầu ăn. Do là bánh chay nên là mình sẽ dùng dầu ăn. Còn nếu mà các bạn làm bánh mặn thì sẽ thay bằng mỡ nước. Mình trộn đều xong thì thấy khối bột của mình nó sẽ ẩm và nó mềm tay, nó không có cứng. Rồi bây giờ sẽ đậy lại cho bột nó nghỉ để cho nó nở đều. Còn bột dầu thì mình có đây 150g bột mì số 8 và 60g dầu ăn. Rồi chỉ việc là các bạn trộn đều lên thôi ha. Cái bột dầu này thì ít thôi, không có cần nhiều quá đâu. Trộn xong rồi bây giờ mình cũng để qua một bên cho nó nghỉ cùng với bột áo. Mình có ở đây là sầu riêng nè. Các bạn sẽ tách ra, mình lấy cái phần cơm sầu riêng ha, bỏ cái hạt để một chút nữa mình làm cái phần đậu xanh. Nhưng đậu xanh sầu riêng thì mình làm sầu riêng hơi nhiều một chút cho nó ngon nè. Rồi cho hết cái phần sầu riêng vào trong chảo, các bạn thêm vào 2 muỗng canh đường. Mình sên chút xíu để cho đường nó tan, nó ngấm vô sầu riêng nha. Thì cái bánh của mình các bạn để lâu nó không có bị hôi. Và cái phần nhân này nó cũng ngọt đậm đà. Đây là nhân đậu xanh đã làm ở video trước á. Mình để đường link trong phần mô tả video, các bạn xem thêm cái cách làm ha. Chờ cho nó nguội bớt, bây giờ các bạn sẽ vo viên nha. Mình sẽ làm cái bánh pía là thì cái phần nhân này mình có là 80g đậu xanh cùng với khoảng 20g sầu riêng nữa. Là cái phần nhân này 100g nha. Từ 80 đến 100g. Tùy theo mình thích cái bánh nhiều bột hay là nhiều nhân thì có thể chia cứ chia đại khoảng 80 đến 100g nhân. Nhưng đậu xanh này thì mình sẽ chia ra làm 10 bánh. Cứ cho vô trong chính giữa cái sầu riêng vậy thì các bạn cắt bánh ra, cái bánh của mình nó có sầu riêng nhiều. Nhìn cái bánh ăn nó cũng ngon hơn. Nhưng khoai môn dẻo mình cũng dùng ở đây 800g luôn. Các bạn cũng có thể xem thêm, mình để đường link cách làm trong phần mô tả video. Các bạn sên cho nó dẻo vậy nè là nó được ha. Nếu mà làm nhân nhiều cứ để tủ đông, khi nào mà cần dùng các bạn lấy ra cho lên trên chảo, mình sên cho nó nóng lại là nó chảy ra giống như là nhân mới làm vậy đó. Mỗi một viên nhân này mình cũng làm khoảng 80g. Cứ vo tròn lại rồi lần lượt để qua một bên. Bột nghỉ nửa tiếng, bây giờ các bạn sẽ lấy cái phần bột áo ra trước nha. Mình nhồi sơ lại một cái. Bột của mình nó sẽ ẩm mềm chứ đừng có cứng. Nếu mà khô quá là ra cái bánh của mình nó sẽ cứng. Cứ chia cái khối bột này ra 20 phần bằng nhau. Thì tương đương mỗi một cái viên bột khoảng 40 đến 45g á. Các bạn vo tròn từng viên nha, lẫn ở bên ngoài vào trong cho nó láng. Rồi cái mình làm tiếp tục Tới phần bột dầu cũng vậy luôn. Các bạn cũng sẽ chia ra làm 20 viên ha. Bột dầu này mình làm nó hơi mềm nè. Cho cái bánh của mình nó ngon, nó tách lớp, nó sẽ mềm dẻo. Nó không có bị cứng. Chia ra 20 viên giống nhau luôn. Rồi cái cục bột mà hồi nãy các bạn vo đầu tiên đó, mình sẽ lấy ra. Mình cán đầu tiên nha. Cứ lặp lại vậy đó. Cán vừa vừa thôi, không cần mỏng quá. Cho cái cục bột dầu vào giữa. Túm đều lại, đừng có cho nó ló cái bột dầu ra bên ngoài. Thì chút nữa các bạn cán nó dễ bị tách lớp lắm á. Nó sẽ bị bung. Gói hết, để qua một bên. Rồi cái cục bột đầu tiên mà mình đã gói bột dầu sẽ lấy ra mình cán trước nha. Cứ lặp lại, cục bột đầu tiên sẽ quay qua mình làm tiếp. Và nhớ là đậy những cái cục bột còn lại để thôi nó bị khô lớp mặt. Sẽ cuộn nó lại.
cán mỏng ra, cuộn lại, rồi cái để qua bên, cái làm lần lượt tiếp. Cứ làm hết 20 viên. Cục bột đầu tiên á, các bạn cán ra ha. Gặp lại 3 lần. Rồi, để qua bên, đậy kín chờ 10 phút. Sau 10 phút cứ lấy cái cục bột đầu tiên sẽ cán. Cái bước mà các bạn cán vậy á sẽ giúp cho bột của mình nó mềm dẻo. Khi mà cán nó không có bị bung cái lớp dầu ra bên ngoài. Và cán thật là nhẹ tay. Cán cho nó mỏng. Cho cái nhân khoai môn vô giữa rồi mình túm nè. Túm cho nó đừng có ló nhân ra ngoài thôi. Túm sát những cái mép còn lại. Cho nó chặt vô nha, một chút nướng nó không có bị bung. Lót miếng giấy dầu ở dưới. Rồi gói tiếp ha. Mình sẽ gói tiếp cái nhân đậu xanh. Các bạn cán cho nó hơi lớn lớn, cho nhân vô á, mình túm lại nó dễ, nó không có bị lòi cái phần nhân ra. Túm cho nó sát luôn. Nếu mà cái phần bột có hơi dư thì các bạn cắt bỏ bớt ha. Rồi cũng lót lên miếng giấy, làm lần lượt cho đến hết. Và các bạn nướng bằng cái nồi chiên á, thì có thể làm trước khoảng 6 đến 7 bánh rồi mình nướng trước. Ở đây là cái mặt để mình tạo hình nè. Cái màu thực phẩm ha, mình in lên cái bánh. In nhẹ thôi cho nó dính là đẹp rồi. Cho vào nồi chiên mình nướng lần đầu. Sắp vô hết luôn. Nồi này mình không có cần phải bật trước nóng gì hết đâu. Cứ cho vô mình nướng luôn. Lần đầu 180 độ 15 phút. Cái hỗn hợp để quét cái mặt bánh thì mình có dầu điều và một ít sữa tươi. Trộn đều lên. Còn các bạn không thích quét thì thôi bỏ qua. Mình nướng xong lần đầu, bây giờ sẽ lấy bánh ra. Mình thấy cái phần bột bánh nó sẽ đục hơn rồi nè. Là bánh của mình nó cũng gần chín rồi đó. Có thể quét lên trên. Mình quét cái dầu màu này lên trên nè. Do là bánh chay nên là quét dầu màu điều. Còn là bánh mặn thì các bạn sẽ quét lòng đỏ trứng gà để tạo màu đẹp cho bánh. Rồi bây giờ đi nướng tiếp lần 2. 160 độ 10 phút. Sau đó thì các bạn hãy đi nướng tiếp lên cái chảo nha, cho nó vàng cái đế bánh. Đây, một phần là mình có quét dầu màu điều, còn một phần là mình để nguyên luôn, không có quét. Có quét màu thì nhìn cái bánh nó sẽ sặc sỡ hơn, nhưng mà thấy cái hoa văn nó sẽ bị chìm xuống. Còn các bạn để nguyên không có quét lên thì nó đẹp hơn. Nhớ là cái bánh nào các bạn cũng sẽ nướng trở lại cái chảo thêm 5 phút để cho cái đế bánh nó vàng đều nha. Bánh bía thì các bạn phải để qua 1 ngày hoặc 2 ngày thì nó mới dễ dàng tách lớp. Đây, cái đế bánh mình nướng cho nó vàng vậy nè. Thì bánh của mình nó sẽ chín kỹ. Phần bột nó chín kỹ từ bên trên xuống dưới luôn. Cái bánh nào cũng hấp dẫn ha. 20 cái bánh bía, đậu xanh sầu riêng và khoai môn dẻo. Bánh bía chay. Mình làm bánh chay vừa có thể cúng mà vừa có thể thưởng thức luôn. Để bảo quản bánh thì các bạn cho vào cái hộp mũ ha. Rồi cái cho vào trong túi. Mình cứ để yên ở bên ngoài thôi. Mình ăn khoảng 10 ngày. Bánh vẫn ngon, vẫn thơm ha. Nhớ là đừng có động vô, không có bị hôi tay. Bánh sau 1 ngày thì mình mới cắt bánh nó mới ngon nha. Còn mới nướng xong là bánh nó sẽ bị giòn. Và nó chưa có tách lớp đâu. Làm bằng cái dầu ăn thì cái lớp nó tách sẽ ít hơn so với các bạn làm bằng mỡ heo. Nước mỡ heo thắng ra thì cái bột của mình nó tách rất là ngon. Đây, bánh 1 ngày nó tự bung rồi nè. Các bạn để 2 ngày là xung quanh cái thành bánh nó sẽ bung ra luôn. Nhưng khoai môn này là nó thơm, nó dẻo lắm. Nhưng đậu xanh cũng ngon luôn. Mình làm phần nhân này là độ ngọt rất là vừa. Không có ngọt nhiều đâu. Ăn nó không ngán. Các bạn ăn nhiều vẫn ngon, không ngán luôn ha. Nhưng mà độ ngọt nhiều thì bảo quản được lâu. Còn các bạn làm cái độ ngọt nó ít thì mình để không có được lâu ha. Đây, cái lớp nó tách, nó mềm, nó ngon quá chừng luôn nè. Phần nhân đậu xanh hoặc khoai môn, nhân đậu xanh sầu riêng cũng hấp dẫn nữa. Thơm ngon, dễ làm.
Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký kênh, ủng hộ mình và mua thêm các sản phẩm thì mời các bạn bấm vào góc trái video xem và mua ủng hộ mình ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.